Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tình yêu và con đường giác ngộ. Tập 7. Sống cùng nhau mà không làm tổn hại nhau. Trong tập trước, Lama Zopa Rinpoche đã phân tích vì sao từ bi thiếu trí tuệ có thể biến thành sự chịu đựng mù quáng và vì sao điều đó không giúp khổ giảm đi. Khi không hiểu đúng từ bi, mối quan hệ dễ trở thành nơi tích tụ thêm tổn hại. Tập này tiếp tục làm rõ một vấn đề rất đối thường. Làm sao sống cùng nhau mà không làm tổn hại nhau, dù không ai cố ý gây đau. Trong bài giảng về đời sống cặp đôi, Lama Zopa Rinpoche có nói đến một điều rất đối thường, nhưng lại là chỗ mà rất nhiều người từ Phật Pháp vấp phải. Ngài không nói bằng giọng cảnh báo gay gắt, mà bằng một giọng trầm, chậm như thế đang chỉ ra một thói quen đã ăn sâu đến mức người trong cuộc không còn nhận ra đó là nguyên nhân gây khổ. Ngài nói rằng, phần lớn con người không cố ý làm tổn hại nhau, nhưng vẫn làm tổn hại nhau mỗi ngày. Không phải bằng hành động lớn, mà bằng lời nói, bằng thái độ, bằng cách sử dụng cảm xúc của mình để tác động lên người khác. Và vì những điều này quá quen thuộc, quá bình thường, nên ít ai xem đó là vấn đề trên con đường tu tập. Trong Phật Pháp, tổn hại không chỉ là đánh đập hay xúc phạm rõ ràng. Tổn hại còn là làm cho tâm người khác bất an, sợ hãi, co rút, mất tự do. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, khi sống chung, con người rất dễ dùng sự thân mật làm lý do để buông thả chánh niệm. Những lời nói sắc bén được biện minh bằng câu, vì thân nên mới nói thật. Những cảm xúc nặng nề được trút lên người kia vì nghĩ rằng họ phải hiểu mình. Ngài nói đại ý rằng, chính trong mối quan hệ gần gũi nhất, người tu lại dễ quên mất việc giữ gìn tâm nhất, bởi vì khi ở gần, bản ngã cảm thấy an toàn để bộc lộ. Và khi bản ngã được tự do bộc lộ mà không có chánh niệm, tổn hại xảy ra rất tự nhiên. Một khái niệm quan trọng trong Phật Pháp là sát hại, nhưng sát hại không chỉ giới hạn ở thân. Có sát hại bằng lời nói, sát hại bằng thái độ, sát hại bằng sự kiểm soát. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, nhiều người không hề đánh hay mang người bên cạnh, nhưng lại khiến họ sống trong trạng thái luôn phải đoán ý, luôn sợ làm sai, luôn cảm thấy mình không đủ tốt. Theo Phật Pháp, đó cũng là một dạng tổn hại rất sâu. Ngài nói rằng, kiểm soát là một trong những hình thức tổn hại tinh vi nhất trong đời sống đôi lứa. Kiểm soát không nhất thiết là ra lệnh. Nó có thể xuất hiện dưới dạng gian dối, im lặng, rút lui, khiến người kia phải tự điều chỉnh để tránh xung đột. Khi một người không còn được tự do là chính mình, mối quan hệ ấy đã bắt đầu gây thương tổn, dù bề ngoài vẫn yên ổn. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche cũng nói rõ rằng, không làm tổn hại nhau không có nghĩa là không bao giờ nói điều khó nghe. Vấn đề không nằm ở nội dung, mà nằm ở tâm khi nói. Nếu nói để trút giận, để chứng minh mình đúng, để làm người kia thấy có lợi, thì dù lời nói có vẻ hợp lý, nó vẫn mang năng lượng gây hại. Ngược lại, nếu nói tâm muốn giảm khổ, dù lời nói không dễ nghe, nó vẫn có khả năng chữa lành. Ngài giải thích rằng, trong Phật Pháp, ý quan trọng hơn hình thức. Hai người có thể nói cùng một câu, nhưng với hai tâm khác nhau, kết quả hoàn toàn khác. Người mời học Phật Pháp rất dễ rơi vào tà kiến rằng chỉ cần nói lời đúng, làm việc đúng, thì không tạo nghiệp xấu. Nhưng Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, nếu tâm đầy sân hận hay kiêu mạn, thì ngay cả hành động tưởng như đúng đắn cũng vẫn gieo nhân khổ. Một điều nữa mà Ngài nói rất thẳng là, rất nhiều mối quan hệ làm tổn hại nhau vì thiếu ranh giới rõ ràng, rồi gọi đó là yêu thương. Phật Pháp không dạy con người hòa tan vào nhau. Ngược lại, Phật Pháp tôn trọng nhân quả riêng của từng người. Khi không còn ranh giới, một người dễ mang gánh nặng cảm xúc của mình đặt lên người kia, và người kia, nếu không đủ tỉnh táo, sẽ giận kiệt sức. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, sống cùng nhau mà không làm tổn hại nhau đòi hỏi rất nhiều tỉnh thức. Không phải tỉnh thức ở những lúc yên bình, mà là tỉnh thức ngay khi tâm bắt đầu căng, bắt đầu muốn nói lời sắc bén, bắt đầu muốn kiểm soát. Chỉ cần thấy rõ khoảnh khắc ấy, không với hành động,
đã là một bước rất lớn trên con đường tu tập. Ngài cũng nhấn mạnh rằng tình yêu nhẹ mới là tình yêu bền. Nhẹ không phải là hời hợt, mà là không đạp lên người kia gánh nặng phải gánh chịu cảm xúc của mình. Khi mọi người tự chịu trách nhiệm cho tâm mình, mối quan hệ tự nhiên trở nên thoáng hơn. Không cần quá nhiều lời hứa, cũng không cần quá nhiều ràng buộc. Theo Phật Pháp, sống chung không phải để hòa làm một, mà để hai con người học cách không làm khổ nhau thêm. Lama Zopa Rinpoche không hứa rằng nếu làm đúng, mâu thuẫn sẽ biến mất. Ngài chỉ ra rằng nếu không tỉnh thức, ngay cả yêu thương cũng có thể trở thành công cụ gây tổn hại. Và vì vậy, sống cùng nhau mà không làm tổn hại nhau không phải là mục tiêu dễ đạt, nhưng đó là một hướng đi rất rõ ràng trên con đường giác ngộ. Một hướng đi bắt đầu từ việc nhìn thẳng vào cách mình đang nói, đang im lặng, đang sử dụng sự thân mật như thế nào. Khi nhìn được điều đó, tình yêu không còn là nơi làm nhau đau, mà trở thành nơi cả hai học cách bớt vô minh hơn mỗi ngày. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche khép lại toàn bộ bài giảng bằng một cái nhìn rộng hơn về trưởng thành tâm linh. Sống một mình hay sống cùng nhau, cuối cùng cũng chỉ là những con đường khác nhau để học cách buông chấp và đi về giác ngộ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.